đồng cũng như phần trò chơi. Và bây giờ các bạn chúng ta sẽ tập hợp thành hàng ngang để chuẩn bị cho nội dung của buổi học ngày hôm nay. Tất cả chú ý, bên phải quay thành 3 ngang tập hợp. Rồi, như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong phần khởi động. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào bài học ngày hôm nay. Như vậy là nhiệm vụ của bài học ngày hôm nay của chúng ta đó là ôn tập bài thể dục phát triển chung với vòng. Bây giờ có mời bạn lớp trưởng lên điều khiển phần ôn tập. Và các bạn đứng đầu hàng, các bạn tổ trưởng sẽ đưa vòng cho các bạn tổ viên của mình.
Rồi như vậy là các bạn chúng ta đã thực hiện ôn bài thể dục phát triển chung cuối học rất là tốt. Và bây giờ chúng ta sẽ chia nhóm để tập luyện. Và sau khi chia nhóm xong thì các bạn chúng ta sẽ được thi đua giữa các tổ. Cho nên bây giờ mời tổ 3 lùi 5 bước. Tổ 2 bên phải quay đi thử bước. Tổ bên phải bước. Đứng lại đứng. Bên trái quay. Tổ 3 đằng sau quay. Rồi 13 tổ trưởng chúng ta điều khiển để ôn tập theo nhóm của mình. Động tác thứ nhất, động tác buông thở. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi, động tác thứ hai, động tác tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi, động tác thứ ba, động tác chân. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi, động tác thứ 5, động tác lưng bộ. Động tác thứ tư, động tác lường. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 6. Thôi, động tác thứ 5, động tác lưng bộ. Rồi như vậy là các tổ chúng ta đã thực hiện xong. Bây giờ các tổ chúng ta trở về vị trí cũ. Rồi hả? Lùi 3 bước. Rồi như vậy vừa rồi chúng ta đã ôn tập đồng loạt cả lớp xong và chia nhóm tập luyện. Bây giờ cô sẽ cho các bạn đề cử mỗi tổ một bạn tập xuất sắc nhất để lên thi đua giữa các tổ với nhau. Tổ 1 có ai nào? Rồi mời bạn Bảo Vi bước lên. Tổ 2
Rồi, mời bạn Hân. Rồi, các bạn hãy quan sát thật kỹ. Và sau khi ba bạn đã tập xong, chúng ta sẽ bình chọn xem thử ai là người có số phiếu cao nhất bằng cách giơ tay. Và các bạn, ai mà được nhiều lượt bình chọn nhất thì sẽ giành thắng trong cuộc thi ngày hôm nay. Rồi, mời tất cả các bạn ngồi xuống. Rồi, lấy bàn này. Ly làm chuẩn. Từ ly đồng, dạng cách một thả tay, chẳng hạn. Rồi, thôi. Rồi, mời các bạn cùng thực hiện. Thứ nhất động tác hơi thở. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi, động tác có 2 động tác này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi, động tác thứ 3, động tác chân. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi, đó là thứ tư, động tác lùi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi, động tác thứ 5, động tác lùi. Như vậy là vừa rồi chúng ta đã thấy 3 bạn đại diện cho 3 tổ chúng ta để tham gia cuộc thi ngày hôm nay. Và bây giờ ai đồng ý các bạn chúng ta thực hiện tốt thì chúng ta hãy giơ tay để bình chọn cho bạn đó. Bây giờ chúng ta hãy bình chọn cho bạn Bảo Hân. Ai đồng ý bạn Bảo Hân làm tốt giơ tay nào. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rồi, xin cảm ơn. Rồi, bạn tiếp theo bạn Bảo Vi. Ai đồng ý bạn Bảo Vi? Xin giơ tay. Rồi, như vậy là có 1, 2, 3, 4 bạn. Rồi, 5 bạn, 6 bạn, 7 bạn. Xin cảm ơn. Rồi, ai đồng ý bạn Thiện? Tập tốt nhất, xin giơ tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vậy ai là người chiến thắng? Bạn Hân bao nhiêu phía? 12. Như vậy là bạn Hân đã giành giải nhất. Và cho bạn Hân một tràng vỗ tay lớn nào. Rồi, và một chúc mừng bạn Thiện và bạn Bảo Vi cũng giành được chỉ số phiếu thật xứng đáng. Cho bạn một tràng vỗ tay. Rồi, và mời các bạn chúng ta về chỗ nào. Sau khi xong bài rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với phần trò chơi của ngày hôm nay. Trò chơi ngày hôm nay có tên là huyền vòng tiếp sức. Rồi, bây giờ đây là những vật dụng để chúng ta tổ chức trò chơi ngày hôm nay. Các bạn chúng ta cùng quan sát và cô sẽ hướng dẫn cho các bạn cách chơi. Các bạn chúng ta cùng chú ý nha. Rồi, cách chơi của chúng ta là mỗi người chúng ta sẽ xếp một hàng, được chưa? Các bạn
tiếp tục cầm vòng đi lên. Trong vòng thời gian 1 phút, đội nào bỏ được nhiều vòng nhất thì đội đó sẽ là người thắng cuộc. Các bạn đã hiểu chưa? Rồi. Hả? Từ từ là cô sẽ chọn. Bạn hỏi là ai là người trọng tài thì bây giờ chúng ta sẽ xếp hàng và chúng ta sẽ chọn nha. Rồi, tất cả lớp, đứng. Bên phải, quay. Đến 5 bước, bước. Rồi, ở sau, quay. Rồi, 10
thể lực. Rồi, cô mời các bạn chúng ta lấy bàn này làm chuẩn. Đó. Rồi, tôi lưu đồng nhặt em một sờ đây chẳng hạn. Bây giờ cô mời bạn lớp trưởng lên điều khiển cho cô phần thả lỏng nào. Và cô nhận xét là buổi học ngày hôm nay các bạn chúng ta thực hiện tốt các hoạt động để tham gia rất là sôi nổi thành trò chơi và cũng như là thực hiện tốt các động tác của bài thể dục phát triển chân. Cô hy vọng rằng về nhà các bạn chúng ta sẽ luyện tập hàng ngày để chúng ta có sức khỏe tốt để phục vụ cho việc học tập của chúng ta càng ngày càng tốt hơn. Và buổi học hôm sau các bạn cố gắng xem bài trước cũng như là học tập